Chào các bạn nha. Hôm nay mình thông báo với cả nhà là mình đã trở lại bình thường rồi. Các bạn nghe tiếng mình thấy có cải thiện hơn hôm trước chưa? Cho mình biết nha. Rồi, để có được cái thân áo phối như vậy thì mình qua cổ là 9 phân, xuống thì 13,5. Ở chân cổ thì mình qua 8,5 nha các bạn. Rồi xong mình nối cái đường qua 8,5 lên 9 phân ở trên cổ, rồi mình kẻ thẳng rồi mình đánh cong trở ngược vô cổ khoảng 5 ly. Rồi mình cắt cái cổ vuông, nhưng mà nó hơi bầu ra hơi một tí. Rồi cái thân áo này thì đặc biệt là mình phải đánh dấu bề trái bề mặt cho nó đúng, để khi mình cắt mình nối ghép lại nhầm khi thì cái bề trái cái nối với cái bề mặt thì nó sẽ không thành. Cho nên là chính xác nó cần cái đó chính xác. Rồi cái bề giấy mình đang trải lên đó là nó là bề mặt nằm trên. Rồi mình đánh cái vòng cong đó là khách quan thôi, mình kẻ sao cho nó đẹp mắt, mà mình đo lên thì nó là 7,5 phân đó, là nó vừa. Rồi mình sang cái đường chính giữa quải nha các bạn. Mình đo từ đường giữa qua bên nếu như mà ở ngoài mình nhìn vô thì qua bên phải là 6 cm, còn mí eo lên 4 cm. Rồi mình nối cái đường từ cái mí trên eo đó với cái mí lai, mình nối thẳng ngang qua. Rồi các bạn độ chừng khoảng nửa cái đoạn đường đó thì mình đo qua 4 cm. Bắt đầu mình đánh cong cái đường đó cho nhìn cho nó đẹp mắt, chứ cái đường mình cắt thẳng băng thì nó sẽ nhìn nó sẽ không có khéo. Và ở đây thì cái thân áo này là thân áo không ben, có nghĩa là ngang ngực chi tư lấy đủ, ngang eo chi tư lấy đủ, và mông thì chi tư lấy đủ luôn nha các bạn. Cái đó mình đánh dấu bề trái, ghi chữ bề trái luôn cho nó sẽ chính xác. Rồi cái đó là bề trái là ở nhiêu phía đó. Đó, bây giờ cái thân giấy đó, trước khi mình đặt lên vải thì mình lấy keo ép hột. Ở đây mình sử dụng là keo ép hột, chứ mình không có xài keo ép giấy, nó im hơn. Ép giấy thì nó mỏng quá, nhiều khi lỡ mình làm sai cái gì ủi mà ấy là nó gách, gỡ ra là bỏ luôn. Ép hột xài nó im hơn. Rồi mình cắt cái cổ xong rồi mình cắt bề bản keo đó khoảng 4 cm. Cái đó thì mình không có đo, chỉ được chừng cho nó vừa thôi. Bữa nay lấy lại tiếng chim quanh lãnh lót để cho các bạn xem là có hình mà có tiếng nữa nha. Nha các bạn khỏi hết lo, không có lo cho mình nữa. Rồi cái mình xếp vải, mình vẽ cái đường phấn đó là chủ yếu là cho vải nó thẳng xéo vải đó các bạn. Đặng khi mình đặt giấy lên cho nó thẳng mình đo đó, mình đo chuẩn cho nó đường xếp đôi cái thân. Rồi mình cũng đặt lên là bạn lưu ý nha,
trải vải ngửa bề trái lên, rồi xong rồi đặt cái thân giấy bề trái đặt lên luôn. Ba với mẹ mình thì quan tâm con mà không có hỏi bữa nào cái ngóng trong mình có đăng clip không, cái xong cái gặp mà ghép nhạc không á, thì nói cái gọi alo xuống hỏi sao không nghe tiếng gì trơn nữa. Kiểm tra âm thanh của mình. Cái thân áo đó bận nói mà mình không có. Các bạn nhìn kỹ cái đường ở bên mình phát cái dòng nách đó, mình chạy heo từ ngay mí cổ xuống dưới một phân đường may. Rồi cái này là cái mình vải thì vải beo xanh, cho nên là mình phối với cái màu này. Và cái này thì trên giấy đó cũng có chữ bề trái, rồi mình đặt lên cái lớp vải bề trái luôn nha các bạn. Con trai mình thì test nó đã âm tính rồi, còn mình thì còn, nhưng mà hôm nay đã khỏe nhiều rồi. Rồi cái xung quanh cái vòng nách đô thì cắt bình thường hết nè. Có cái điểm này mình chú ý nhấn mạnh cho các bạn. Đây, gạch ngang cái mí xuống cổ đó, mình làm dấu xuống dưới cái thân vải. Và ở trên cổ thì mình cắt sát nha. Cắt sát tới cái mí hạ cổ xuống 13,5 đó. Rồi mình nhấp ngang một cái. Rồi từ mí đó mình mới chữ heo xuống một phân đường may. Các bạn nhìn kỹ cái điểm đó để khi mình sơ ý mình gáp lại cái nó không có được đẹp. Rồi cái vải này là vải xuôi, để mình cần cắt mấy cọng vải để mình viền cho nó làm cái điểm nhấn lên vải màu mình phối vô đó. Tại vì khi mình cắt vải xuôi thì mình đột 2 đường rồi mình lộn lại thì nó sẽ không bị đứt, nó không bị đứt dọc đường khi mình lộn mình ủi. Cái này thì độ chừng thôi, mình cắt độ chừng 5 cọng. Tại vì mình cần nó viền ở 2 cái tay nè, rồi cái cổ, rồi trên cái vai, rồi ở dưới lai. Cái bề bản đó thì mình sử dụng khoảng 2/8 đến 3 phân là được. Rồi xong, cái này là bề mặt nha các bạn, bề mặt vải của màu xanh đó. Rồi cái đường thứ nhất mình vẽ cách cái vải của mình là khoảng 2 phân. Rồi xong rồi đường thứ hai cách đường thứ nhất 1,5 phân, và đường thứ 3 cách đường thứ hai cũng 1,5 phân luôn. Cái phấn đỏ nhìn nó không có nổi lên gì hết trơn, hơi khó nhìn, các bạn chú ý nha. Rồi mấy cái cọng vải hồi nãy đó mình may rồi mình đột 2 đường, mình lộn lại mình ủi xong rồi thì nó có được cái mới đó. Rồi bây giờ mình gắp cái đoạn trên của cái đồ với cái cổ đó, cái thân ở phía dưới vô đó, mình có chữ heo đường may mỗi bên phân rồi đó, thì mình chỉ gắp vô thì nó ăn khớp vô thôi. Mấy ngày vừa qua thì
Mình cảm ơn các bạn rất là nhiều nha. Và đôi khi mình bệnh thì mình cũng yếu lòng, nhưng mà nhờ có các bạn an ủi động viên thì mình cũng vui lắm và có động lực để mình làm việc siêng năng hơn. Cái clip này mình định ghép nhạc nhưng mà nó có nhiều điểm để nói cho các bạn dễ hiểu hơn, với lại mình muốn gửi đến với các bạn ý là mình đã khỏe rồi, các bạn đừng có lo nữa. Đó, những cái đường phấn đó các bạn, cái bìa của cái cọng vải đó mình đột thì mình đột giữa cái cọng vải đó, nhưng mà mình lái là cái bìa là nó nằm ngay cái đường phấn mình kẻ. Rồi xong đường thứ nhất. Cái này mình đột làm sao mà mình lùa nghe các bạn, lùa 2 lớp cho nó đi tới cho nó đừng có bị mà thay vì các bạn vịn cái cọng vải ở lớp trên lại mà cầm lên là nó sẽ bị căng thẳng hơn cái lớp dưới, là khi mình ủi nó sẽ không có ra hết nhân. Mình đẩy 2 lớp một lượt cho nó lùa thẳng đều hết. Đặt lên cho nó tự nhiên, mình đừng có cầm cái cọng vải ở trên lên, mà mình chỉ việc đó là mình lái thôi. Có những cái bìa mà hoài một cọng đó thì nó ngay cái đường phấn mình kẻ, rồi cái cọng vải mình đặt lên nữa thì cọng này nó cách cọng kia khoảng 5 ly à. Rồi xong có cái thân áo này rồi đó, thì bây giờ mình tới đạp dần cái cổ. Và mình cũng lưu ý với các bạn đó là cái thân áo trước mà mình may không có ben như vậy á, thì thân sau thì các bạn nên mình may cắt cái áo, cái thân sau mình đâu sống như là 2 lớp, nó có cái đường nối chính giữa sau lưng đó, các bạn vẽ một đường thẳng xong rồi cái mình gọt vô 5 ly cho nó cong theo cái đường cong của cái lưng mình á. Nó nhìn nó sẽ vô cái dáng hơn, tại vì thân trước mình đã không có nhấn ben được, mình sử dụng bằng cách là đi ngực chia từ lấy đủ, eo chia từ lấy đủ, mông thì chia từ lấy đủ luôn, cho nên là nó sẽ không có ôm sát người thay vì mình nhấn ben. Thì cái thân sau á mình phải ăn gian nhờ cái điểm đó vô. Và cái áo này thì dạng nó giống như là một cái áo lẻ, mình có thể bận chung với cái quần bông của cái đồ đó nè, hoặc là cái quần màu xanh đó cũng được. Cho nên là áo này mình đi thay vì chiều dài á, mình may 62, nhưng mà cái áo này là mình chỉ lấy 60 thôi. Cái dạng này thì mình lấy chiều dài nó ngắn hơn 2 phân. Đó, cái cổ may nẹp thì trước khi may cái nẹp vô thì mình phải đập dần cái đoạn đó cho 2 đường. Rồi xong rồi cái mình đọt keo lên, rồi mình cũng phải đi thêm cái chồng lên thêm, để khi mình may mình ủi hoàn thành xong thì nó sẽ không bao giờ bị giãn cái giãn cái cổ. Nó đặt lên rồi các bạn bật 2 cái đường may ở lớp dưới đó ra ngoài keo hết. Cái áo này cắt thì cực, nhưng mà may thì cũng nhanh. Cái nẹp đó các bạn, ngay cái chỗ trước khi mình đột 2 cái cọng viền ở trên
cái phần cái đô á thì mình lượt cái nẹp cho nó dính lại, để khi mình đạp dằn cái đường đó lên nó không có bị lùa, không có bị vợn sống. Bữa nay làm cái clip 10 mấy phút mà mình không có còn ho tiếng nào là các bạn mừng rồi đó, mừng giùm cho mình á. Đó, xong rồi mình đặt cái mũi kim á thì giữa cái cọng vải của mình nha, nhưng mà cái bìa của cái vải á thì cách cái đường ráp đó 5 ly. Đi ngang cái cổ ở trên thì mình cũng đi cho nó ôm cái cua theo, và nó cũng cách 5 ly, cách với cái nẹp. Đó, khi mình đọt lên, mình đọt lên chồng lên cái lớp keo luôn rồi đó, thì khi cái đoạn đó nữa mình khỏi phải dắt, mình chỉ dắt cái đường ngang cổ với bên cái mí cổ ở bên vai phải của mình thôi, còn cái đó thì đặt lên nó nằm bên vai trái. Đó, tới cái cọng thứ hai, cách cái cọng thứ nhất 5 ly. Thỉnh thoảng lâu lâu thì mình làm clip mình sẽ đặt cái số Zalo trên màn hình, để các bạn có yêu cầu gì hay là thắc mắc cái gì thì cứ nhắn tin Zalo mà trực tiếp với mình sẽ giải đáp giúp cho các bạn nha. Đó, cái đô thân sau đó, cái áo cái này thì cổ thân sau thì thân trước thì khi nãy mình qua là 9 phân, còn cái cổ sau thì mình qua 9,5 nha các bạn, qua 9,5 rồi mình xuống là 8 phân. Vì cổ trước mình may cái nẹp thì mình qua 9 phân, để khi mình may đừng may 5 ly nữa đó là nó còn 9,5 phân. Rồi ở đô sau thì mình cổ sau mình qua 9,5 ngay từ ban đầu, tại vì mình viền tròn là nó sẽ không có mất cái hao cái mí đô của mình. Có bạn thì có chỗ thầy dạy kêu bằng cái vai. Đôi khi thì các bạn tự học mới vào nghề thì không biết có bạn thì có em thì hỏi là cái đô là cái gì vậy chị? Đó là cái đô là cái đường may ở trên đó các bạn. Rồi đó, ở sau mình có cắt cái đường đau sống ở sau lưng đó. Rồi xong rồi cái thân áo đây, còn cái tay áo thì tay dúng bản mình đã có chia sẻ rồi, cho nên là mình không có làm cái tay cho các bạn xem. Video mình đến đây là hết rồi, hẹn gặp lại các bạn nha.